Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Trong video clip ngày hôm nay thì tôi sẽ bắt đầu hướng dẫn người chơi xây dựng đội hình bộ binh trong giai đoạn đầu dành cho người mới. Ok. Rồi, trong loạt video series này sẽ gồm có 3 phần. Phần thứ nhất là giới thiệu về đặc trưng của các đơn vị bộ binh. Phần thứ hai sẽ là chọn sĩ quan khởi đầu. Và phần thứ ba sẽ là gameplay cũng như chọn sĩ quan sau 75 ngày. Đồng thời là các bước học skill cho các sĩ quan của các bạn nhé. Ngoài ra thì còn có một phần để mở nữa, nhưng mà chắc là phải đợi các bản cập nhật tiếp theo. Rồi, video ngày đầu tiên chúng ta sẽ cùng nhau phân tích một chút về đặc trưng của các đơn vị bộ binh để các bạn hiểu và lựa chọn đơn vị bộ binh phù hợp với phong cách chơi của các bạn. Thì để tìm hiểu về các đơn vị bộ binh, chúng ta hoàn toàn có thể kích vào phần cẩm nang ở trong này cho chúng ta tất cả những cái đơn vị có trong trò chơi này. Thì mỗi một phe là sẽ có một đơn vị bộ binh. Ví dụ phe của Nga sẽ có đơn vị bộ binh màu đỏ, và đơn vị của Nga này có khả năng là tăng lượng độ bền lớn nhất. Đấy, nhưng hỏa lực thì thấp hơn so với những đơn vị bộ binh của các phe khác. Đồng thời thì nó cũng sẽ nhận được một ít lượng sát thương hơn nếu như ở trạng thái là low cost. Đơn vị bộ binh của Mỹ thì nó sẽ có khả năng cân bằng giữa hỏa lực và độ bền so với các đơn vị bộ binh của các phe khác. Và đặc biệt đơn vị bộ binh này còn có khả năng tung ra một quả bom khói khiến cho đơn vị của kẻ địch không thể tấn công được các bạn. Và đơn vị bộ binh của Đức thì sẽ có lượng hỏa lực cao hơn so với tất cả các phe còn lại, nhưng lượng độ bền thì thấp hơn. Và đơn vị này có thể tấn công các đơn vị xe tăng và trực thăng hoặc là các đơn vị giáp của đối phương, gây ra được nhiều sát thương hơn. Đây là đặc trưng của ba phe nói riêng. Còn nói chung, đơn vị bộ binh của chúng ta ở trạng thái là low cost thì nó sẽ được giảm sát thương nhận vào đi tối đa là 12%. Và đồng thời trong quá trình kết thúc giao tranh, các đơn vị bộ binh này đều có khả năng tự động hồi phục được lượng độ bền sẵn có của nó. Và cái vai trò của nó thì nó sẽ có hai cái vai trò chính. Một là làm bao cát để thu hút lượng sát thương của kẻ địch. Và cái thứ hai là các bạn có thể tìm kiếm và tiêu diệt các đơn vị xe tăng hoặc các đơn vị giáp của kẻ địch. Đây là hai cái lối chơi chính của đơn vị bộ binh. Thì các bạn hoàn toàn có thể xem được cái phần đối thủ và thiên địch, tức là dạng con mồi ngon mà đơn vị bộ binh có thể nhắm đến, đó chính là các đơn vị xe tăng hạng nặng này, xe tăng hạng trung này, xe tăng chiến đấu chủ lực này và xe tăng hạng siêu nặng. Còn khi đối đầu với các đơn vị về pháo binh hoặc là dàn phóng tên lửa thì nó khá là yếu ớt, cho nên là trong quá trình tham gia giao tranh ở trên bản đồ các bạn cần lưu ý tránh xa những cái con thiên địch là pháo và dàn phóng tên lửa nếu như chúng ta không muốn nhận được thiệt hại nặng nề. Ngoài ra thì các cây công nghệ dành cho bộ binh nó cũng tăng cường khá là nhiều các hiệu ứng có lợi cho đơn vị bộ binh này. Ví dụ như là cây tác chiến nâng cao thì nó sẽ tăng cho đơn vị bộ binh của Nga có khả năng nhận được ít sát thương hơn là 5% và tăng kháng sát thương cho đơn vị đồng minh. Mà nó có thể tác động được là giảm sát thương đi 1%. Đối với đơn vị bộ binh của Đức thì nó có khả năng gây ra tỷ lệ chí mạng. Tỷ lệ chí mạng là 5%, tăng hỏa lực cho các đơn vị đồng minh trong vùng mà nó bảo vệ lên đến 3% hỏa lực nữa. Và đơn vị bộ binh của Mỹ thì nó sẽ có tung ra một quả bom khói, mà cái thời gian bom khói này được tăng lên thêm 1,5 giây và kéo dài là 0,25 giây nữa. Đó. Đấy. Và cái mốc cuối cùng của cái nhánh bộ binh khi chúng ta nghiên cứu cây tác chiến nâng cao thì nó có khả năng tăng kháng sát thương khi ở trạng thái là low cost lên đến 10%. Điều này nó giúp cho các đơn vị bộ binh thực sự cứng cáp hơn ở trên chiến trường. Còn cây chiến tranh hiện đại thì các cái nhánh của bộ binh đấy, thì nó sẽ có cộng được các hiệu ứng như sau. Đối với đơn vị bộ binh của Đức thì nó có khi tấn công vào kẻ địch thì nó nhận thêm 1% hỏa lực trong 1 giây và có thể nâng cấp tối đa là 10% hỏa lực nữa. Đó, rất là giá trị nhỉ.
Đối với đơn vị bộ binh của Nga thì khi nó tấn công vào kẻ địch thì nó sẽ nhận được kháng sát thương low cost là 5% trong vòng 10 giây. Đấy. Và đối với đơn vị bộ binh của Mỹ, giảm thời gian chuẩn bị để ném ra quả bom khói đấy đi 1 giây nữa. Tức là các bạn sẽ ném được bom khói thường xuyên hơn, khiến cho kẻ địch không thể tấn công bạn nhiều hơn. Còn mốc cuối cùng của cây chiến tranh hiện đại thì nó sẽ có thêm các hiệu ứng là khi đơn vị bộ binh của các bạn tấn công vào kẻ địch thì nó sẽ giảm kháng sát thương của kẻ địch đi 5%. Một cái hiệu ứng cực kỳ có lợi. Khi ở trạng thái low cost thì nếu như mà lượng sát thương nhận vào của đơn vị bộ binh mà vượt quá 5% độ bền thì nó sẽ chỉ nhận tối đa là 5% độ bền thôi. Tức là nếu như mà đơn vị kẻ địch bắn vào đơn vị bộ binh của các bạn mà nó vượt quá 5% độ bền của đơn vị bộ binh thì nó chỉ lấy ngưỡng tối đa là 5% thôi. Và cái hiệu ứng này nó sẽ lặp lại trong vòng 60 giây tiếp theo. Đây là một trong số những cái hiệu ứng mà giúp cho đơn vị bộ binh của các bạn rất cứng cáp hơn khi mà chúng ta tham gia vào giao tranh. Ok. Về các sĩ quan của bộ binh thì chúng ta có thẻ sĩ quan, đó là thẻ bộ binh. Đấy, thì tất cả những sĩ quan nào mà có thẻ bộ binh là chúng ta đều có thể triển khai trên các đơn vị bộ binh được. Ví dụ như trong giai đoạn đầu các bạn có thể sử dụng cô làng Bạch Lang này, thiên sứ ánh sáng này. Sau này thì chúng ta sẽ có là pháo đài thép. Đấy, và ngôi sao cô đơn, cô làng Nguyễn Thu Sương. Đấy, và cái chú gấu là sứ giả hòa bình này đều có thẻ bộ binh cả. Còn ngoài ra thì trên bộ binh thì các bạn cũng có thể triển khai những cái sĩ quan mà có thẻ linh hoạt là chúng ta đều có thể triển khai được. Ví dụ như anh chàng lãng tử phiêu bạt này là 1 này, cô làng nữ hoàng bom là 2 này. Đấy. Rồi là cô làng phóng viên là 3 này. Đấy, tất cả những cái sĩ quan đều có thẻ linh hoạt, chúng ta đều có thể triển khai được trên các đơn vị bộ binh được. Hoặc là mũi giáo thần này, nữ thần công lý này. Đó. Rồi là Mary này đều có thể triển khai được trên các đơn vị bộ binh được. Đây là tùy thuộc vào điều kiện kinh tế và khả năng sử dụng các đơn vị bộ binh của các bạn mà làm sao chúng ta triển khai cho hợp lý. Video clip đầu tiên bắt đầu series này nó chỉ có như vậy thôi. Thì việc đầu tiên của các bạn cần làm đó chính là mình phải tìm kiếm và xác định được xem là mình thích đơn vị bộ binh nào để tập trung các cái thẻ vàng vào phe đó, và mình sẽ build các cái đơn vị bộ binh đó sớm nhất có thể. Cụ thể là lên đến 7.1 trước. Sau đó là chúng ta sẽ xây dựng các đội hình khác để phục vụ đi chiến dịch. Và sau cái quãng thời gian các bạn hoàn thành chiến dịch thì chúng ta bắt đầu xây dựng đội hình cho giai đoạn hiện đại. Thì lúc đó sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái video clip tiếp theo về series xây dựng đội hình bộ binh dành cho người mới từ đầu. Ok. Rồi còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau.